Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Việt Nam chúng ta nằm trong khu vực Đông Nam Á. Đây là khu vực gồm có 11 nước: Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, Philippines và Đông Timor. Đông Nam Á hiện có quy mô dân số là 635 triệu người, GDP khoảng hơn 3.000 tỷ đô la Mỹ. Tổng kim ngạch thương mại hàng năm là hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ. Trong đó, thương mại nội khối chiếm 1/4. Đây là nền kinh tế lớn thứ 7 thế giới và thứ 4 châu Á sau Trung Quốc, Nhật Bản và Ấn Độ, và được dự báo sẽ là nền kinh tế lớn thứ 5 thế giới vào năm 2025. Bởi vậy, nước nào hiện đang giàu nhất Đông Nam Á cũng là một thắc mắc của không ít người. Để biết được nước nào giàu hơn nước nào, chúng ta phải dựa vào chỉ số GDP của quốc gia đó. Đây là chỉ số kinh tế vô cùng quan trọng của mỗi quốc gia để đo lường và xếp hạng một cách chính xác nhất. Trong video ngày hôm nay, mời các bạn cùng chúng tôi đến với bảng xếp hạng 10 nước giàu nhất Đông Nam Á dựa trên chỉ số GDP. Đây là bảng xếp hạng được lấy số liệu do Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Liên Hợp Quốc thống kê. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Xếp ở vị trí thứ 10, Lào. 13,504 tỷ đô la Mỹ là con số phản ánh quy mô GDP của Lào. Với dân số hơn 7.531.000 người, thu nhập bình quân đầu người của Lào vào khoảng 1.792 đô la Mỹ trên người trên năm. Đây thực sự là con số quá thấp đúng không các bạn? Kinh tế Lào là nền kinh tế thị trường định hướng theo xã hội chủ nghĩa tương tự như Việt Nam. Hiện nay, Lào đang dần phát triển. Tuy mức tăng trưởng này còn quá thấp và vẫn đang là nước kém phát triển nhất Đông Nam Á nói riêng và thế giới nói chung. Bình quân tăng trưởng GDP giai đoạn 2016-2020 đạt khoảng 5,8%. Cơ cấu kinh tế có nhiều chuyển dịch. Năm 2020, dù chịu tác động nặng nề của đại dịch Covid-19, nhưng Lào vẫn đạt mức tăng trưởng dương, hoàn thành nhiều dự án lớn về kết nối hạ tầng, có những thành tựu quan trọng trong lĩnh vực năng lượng, giáo dục, khoa học, kỹ thuật. Nhưng với con số thu nhập bình quân là 1.792 đô la Mỹ trên người trên năm, thì tốc độ tăng trưởng này vẫn chưa thấm vào đầu. Xếp ở vị trí thứ 9, Brunei. Đứng thứ 9 trong bảng xếp hạng các quốc gia giàu nhất Đông Nam Á, đó là Brunei. Chỉ số GDP của nước này đạt 16,639 tỷ đô la Mỹ. Tuy vậy, dân số của nước này cũng chỉ có 447.314 người. Nếu chia bình quân đầu người thì thu nhập bình quân đạt 37.197 đô la Mỹ trên người trên năm. Đây là thu nhập rất cao ở khu vực Đông Nam Á. Brunei là nước sản xuất dầu mỏ lớn thứ 3 Đông Nam Á, với trung bình 180.000 thùng, tức là tương đương khoảng 29.000 mét khối mỗi ngày. Quốc gia này cũng là nhà sản xuất khí hóa lỏng lớn thứ 4 thế giới. GDP của Brunei cũng tăng vọt khi giá dầu mỏ tăng trong thập niên 1970 và sau đó giảm nhẹ trong mỗi 5 năm liên tiếp, và sau đó suy giảm gần 30% trong năm 1986. Những năm qua, tốc độ tăng trưởng GDP của Brunei đang dần có sự phục hồi, tuy nhiên là không đáng kể. Năm 1986, mức tăng trưởng đạt cao nhất là 12%. Đến những năm tiếp theo, tốc độ tăng trưởng dần thấp lại. Năm 1998 chỉ đạt 1%, và năm 2021, tốc độ tăng trưởng đã bị âm 1,61%. Xếp ở vị trí thứ 8, Campuchia. 28,544 tỷ đô la Mỹ. Về quy mô GDP là con số mà Campuchia có được. Với dân số là hơn 17.058.000 người, thì mức thu nhập bình quân đầu người của Campuchia chỉ đạt 1.673 đô la Mỹ trên người trên năm.
Nguyên nhân của sự kém phát triển này là do những hậu quả của chiến tranh và nội chiến để lại. Những năm gần đây, tuy thu nhập đầu người có tăng, nhưng cũng không đáng kể. Ngân hàng Thế giới đã chính thức sửa đổi tình trạng của nền kinh tế Campuchia vào năm 2016, nâng nền kinh tế này lên một bậc, từ nhóm thu nhập thấp sang nhóm thu nhập trung bình thấp. Một sự phân loại mà các nhà kinh tế kỳ vọng sẽ dẫn đến việc cắt giảm quy mô viện trợ nước ngoài và tiếp cận thương mại ưu đãi trong những năm tới. Hoạt động kinh tế chủ yếu của Campuchia phụ thuộc vào nông nghiệp và một vài lĩnh vực phụ. Xếp ở vị trí thứ 7, Myanmar. Với GDP đạt 56,757 tỷ đô la Mỹ, đã đưa Myanmar đứng ở vị trí thứ 7 các nước giàu nhất Đông Nam Á. Với dân số 55.447.000 người, mức thu nhập bình quân đầu người chỉ đạt 1.023 đô la Mỹ trên người trên năm. Với mức thu nhập này, Myanmar là một trong những quốc gia được đánh giá có nền kinh tế phát triển kém nhất thế giới, do phải chịu sự trì trệ trong nhiều thập kỷ và sự quản lý yếu kém cũng như những cấm vận quốc tế, khiến Myanmar khó có thể bứt phá để phát triển. Trung bình mỗi năm, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Myanmar chỉ ước đạt 2,9% trên năm. Xếp ở vị trí thứ 6, Philippines. Đứng thứ 6 trong bảng xếp hạng chính là Philippines, với tổng sản phẩm GDP đạt 401,66 tỷ đô la Mỹ, dân số hơn 113,242 triệu người. Thu nhập bình quân đầu người của Philippines đạt 3.546 đô la Mỹ trên người trên năm. Khác với Thái Lan, nền kinh tế chủ đạo của Philippines là công nghiệp. Theo số liệu thống kê của Ngân hàng Thế giới vào năm 2019, Philippines có nền kinh tế lớn thứ 5 Đông Nam Á, số 15 châu Á và xếp hạng 36 trên thế giới. Philippines cũng được đánh giá là quốc gia có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất ở Đông Nam Á, cũng như toàn cầu với tỷ lệ GDP mỗi năm tăng trung bình 7,5%. Ngoài hai ngành công nghiệp và nông nghiệp, thì Philippines còn phát triển đa dạng thêm các lĩnh vực khác như chế biến thực phẩm, dệt sợi, quần áo, các bộ phận điện tử và ô tô. Ngành khai thác mỏ cũng có tiềm năng lớn ở Philippines, sở hữu một lượng dự trữ lớn tromit, niken, đồng. Gần đây, các khí ga tự nhiên cũng đã được tìm ra và thêm vào nguồn dự trữ năng lượng. Xếp ở vị trí thứ 5, Việt Nam. Dựa vào những số liệu do Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Liên Hợp Quốc thống kê, tổng sản phẩm quốc nội của Việt Nam đạt 413,81 tỷ đô la Mỹ và dân số vào khoảng gần 100 triệu người. Với các chỉ số này đang giúp cho nước ta đứng ở vị trí thứ 5 trong bảng xếp hạng. Mức thu nhập bình quân đầu người của chúng ta đạt 4.168 đô la Mỹ trên người trên năm. Trước kia, vào năm 1987, nền kinh tế của Việt Nam đứng thứ 2 Đông Nam Á, do được các nước Đông Âu và Liên Xô cũ viện trợ. Tổng sản lượng GDP của nước ta khi đó đạt 53 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, sau khi các nhà viện trợ lâm vào khủng hoảng và không còn tài trợ cho Việt Nam nữa, lúc này, nước ta dần tụt dốc không phanh, thậm chí là chạm đáy trong Đông Nam Á. Đến năm 2003, nền kinh tế của nước ta mới bắt đầu dần phục hồi và từng bước phát triển trở lại đi vào quỹ đạo. Hiện tại, nền kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, phụ thuộc chủ yếu vào nông nghiệp, du lịch, xuất khẩu thô và đầu tư trực tiếp nước ngoài. Đảng cũng chủ trương xây dựng Việt Nam thành một quốc gia có hệ thống kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Xếp ở vị trí thứ tư, Singapore. Singapore hay còn được gọi là quốc đảo sư tử. Theo báo cáo của IMF, năm 2022, GDP bình quân của Singapore đạt khoảng 423,63 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, dân số của nước này chỉ có hơn 5.967.000 người. Mức thu nhập bình quân đầu người của Singapore đạt khoảng 71.000 đô la Mỹ trên người trên năm. Đất nước này tự hào có một nền kinh tế thị trường phát triển cao, được thúc đẩy trong lịch sử bởi thương mại trung chuyển rộng lớn. Giữa năm 1965 và 1995, Singapore đã đạt được tốc độ tăng trưởng trung bình hàng năm đáng kể, khoảng 6%. Singapore là một trong số ít các quốc gia trên thế giới có xếp hạng tín dụng AAA từ các cơ quan xếp hạng tín dụng lớn, thể hiện sức mạnh tài chính và sự ổn định của quốc gia này. Singapore cũng thu hút đầu tư nước ngoài đáng kể nhờ vị trí chiến lược, lực lượng lao động lành nghề, thuế suất thấp, cơ sở hạ tầng tiên tiến và lập trường mạnh mẽ chống tham nhũng. Singapore được xếp hạng là nền kinh tế cạnh tranh thứ tư trên thế giới vào năm 2023, theo xếp hạng năng lực cạnh tranh thế giới của Viện Phát triển Quản lý Quốc tế. Ngoài ra, nước này cũng nắm giữ ngoại hối lớn thứ 11 trên thế giới. Singapore còn được biết đến như một thiên đường thuế cho những người giàu có, do thuế suất thấp đối với thu nhập cá nhân, miễn thuế đối với thu nhập từ nước ngoài và lãi vốn. Điều này đã thu hút những cá nhân giàu có, bao gồm cả những nhân vật nổi tiếng đến với đất nước này. Theo chỉ số tự do kinh tế năm 2023, Singapore có nền kinh tế tự do nhất thế giới. Ngoài ra, Singapore cũng đứng thứ 9 về chỉ số phát triển con người, phản ánh mức độ phát triển cao trong các lĩnh vực như giáo dục, y tế và bình đẳng thu nhập. Bộ Phát triển Xã hội và Gia đình giám sát các sáng kiến khác nhau nhằm hỗ trợ các gia đình và cá nhân, bao gồm hỗ trợ tài chính, trợ cấp chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ học phí cho trẻ em và các lợi ích khác để nâng cao phúc lợi của công dân. Singapore là một trong 10 quốc gia an toàn nhất ở châu Á. Đây cũng là quốc gia tốt thứ 10 trên thế giới để sinh sống. Xếp ở vị trí thứ 3, Malaysia. Đứng thứ 3 trong bảng xếp hạng là Malaysia. Tổng GDP của quốc gia này đạt 434,06 tỷ đô la Mỹ, với hơn 33,381 triệu dân sinh sống. Thu nhập bình quân đầu người của quốc gia này đạt 13.000 đô la Mỹ trên người trên năm. Nền kinh tế của Malaysia là nền kinh tế thị trường công nghiệp. Theo đó, trong năm vừa qua, tổng sản lượng xuất khẩu của Malaysia đã tăng 32% so với cùng kỳ năm trước đó, đạt khoảng 26,9 tỷ đô la Mỹ. Theo dự đoán, trong những năm tới đây, sau khi phục hồi kinh tế do Covid-19, Malaysia sẽ tăng trưởng không ngừng. Theo kết quả thăm dò của tổ chức đánh giá Korn Ferry International, Malaysia được xếp hạng thứ 3 sau Trung Quốc và Ấn Độ về triển vọng kinh doanh trong 5 năm tới tại khu vực Đông Á. Malaysia cũng nằm trong top 3 nước có nơi làm việc tốt nhất trong khu vực, dành cho những người từ nước ngoài hồi hương nhờ sự phát triển của hệ thống cơ sở hạ tầng. Xếp ở vị trí thứ 2, Thái Lan. Theo bảng xếp hạng trên, thì nước đứng thứ 2 có GDP cao là Thái Lan, với 534,6 tỷ đô la Mỹ. Dân số của Thái Lan là hơn 70,13 triệu người. Mức thu nhập bình quân đầu người của nước này đạt gần 7.462 đô la Mỹ trên người trên năm. Thái Lan là nước có thị trường nông nghiệp mới và chỉ số GDP phụ thuộc chủ yếu vào việc xuất khẩu. Sự phục hồi của Thái Lan
từ con khủng hoảng tài chính châu Á năm 1997-1998 dựa trên xuất khẩu, phần lớn là do nhu cầu bên ngoài từ Hoa Kỳ và các thị trường nước ngoài khác. Trong những năm gần đây, Thái Lan cũng là một địa điểm du lịch không thể bỏ qua của du khách khi đến với Đông Nam Á. Và cuối cùng, nằm ở vị trí quán quân ngày hôm nay, Indonesia. Nước giàu nhất Đông Nam Á tính theo chỉ số GDP hiện nay là Indonesia, với GDP ước đạt 1,29 nghìn tỷ đô la Mỹ. Ngoài GDP cao thì Indonesia còn được biết đến là quốc gia đông dân nhất Đông Nam Á, với dân số hơn 279 triệu người. Thu nhập bình quân đầu người của quốc gia này đạt 4.623 đô la Mỹ trên người trên năm. Kinh tế Indonesia là một nền kinh tế thị trường công nghiệp mới, trong đó chính phủ và các doanh nghiệp tư nhân đóng vai trò chủ đạo. Đây là nền kinh tế có quy mô lớn nhất trong khu vực Đông Nam Á. Không những thế, đây còn là quốc gia có tốc độ tăng trưởng ngoạn mục sau năm 1997 và trải qua khủng hoảng tài chính lớn của châu Á. Indonesia hiện có hơn 164 công ty sở hữu quốc doanh, hoạt động kinh doanh các mặt hàng cơ bản như dầu mỏ, gạo và điện lực. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với bảng xếp hạng 10 quốc gia giàu có nhất Đông Nam Á. Có thể thấy trong bảng xếp hạng này, nếu tính về mức thu nhập bình quân đầu người thì chắc chắn không có quốc gia nào của Đông Nam Á có thể vượt qua được Singapore, đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.